you know, many years we have actually done layering technique. This kind of cases here, for example, where you have a large defect, and then we actually did we built up the tube step by step. You can see here now with the matrix band, and what we do here first is we built up the marginal ridges, turning a class 2 into a class 1 cavity. Thì đấy là cả cái bước cơ bản trong việc sửa son tráp, rồi chúng ta tráp cái son 2, chúng ta tráp thân bên, cơ bên để chúng ta chuyển từ son 2 sang son 1. Okay, and then you can see here after we built up the marginal ridges, we can actually cover the occlusal floor with the first layer of a horizontal layer. Sau đó thì chúng ta có thể tráp cái đáy, cái đáy. And you can see now we build up the cusps one side first and not connecting the two cusps because we want to reduce the amount of shrinkage stress. So you can see this layer here has a large free surface. That means a low C factor and less stress exerted on the adhesive interface. Thì ở đây chúng ta trảm theo từng mũi, và khi mà chúng ta trảm thì chúng ta không nên trảm hai mũi đối diện nhau, không nên nối hai mũi đối diện nhau cùng lúc để chúng ta giảm cái độ co. Ở đây chúng ta trảm hai cái mặt này thì nó có 3 cái mặt khoảng, thì cái C factor là 3 thì nó thấp, C factor nó thấp thì nó giảm cái áp lực co. So once we have done the first molar, we can actually then use the sectional matrix, which I generally prefer sectional matrix because it gives me better contact. We can then build up the marginal ridge first here. Thì sau đó chúng ta trảm xong cái răng 6 rồi chúng ta trảm sang cái răng 7, thì khi mà chúng ta trảm răng 7 chúng ta sẽ dùng cái khung trảm bản phân để chúng ta tạo được cái tiếp xúc tốt hơn. So you can see here now we get the tight contact. And we try to make this already convex shape of the marginal ridge. Và bây giờ chúng ta đã có được cái tiếp xúc tốt và chúng ta cố gắng tạo cái gờ bên hình cong lồi, cái cong lồi cho cái gờ bên. And then you can see we are building up each single cusp individually. Và chúng ta trảm từng mũi một. So this one here, and then we finalize the case, and of course this works very well. However, it is very time consuming. Và sau đó thì chúng ta trảm các mũi xong thì chúng ta có được một việc trảm rất tốt. Tuy nhiên thì cái này là cũng khá là mất thời gian. So you can see here with the layering technique, for sure we can achieve very good long-term access. You can see this one is tetraevoceram. After 16 years of clinical service, it almost looks the same. If you look at the marginal integrity of this restoration and you compare it to baseline in the beginning, you can see it's pretty much similar. So that is really good clinical performance long term. Thì như vậy đấy là cái miếng trảm với Tetric Enceram sau 16 năm, thì chúng ta để ý thì so với cái tung mới trảm vậy là sau 16 năm thì cái sự thay đổi không có đáng kể, và cái kết quả lâm sàng thì nó rất là ổn định và nó thành công. But of course, my goal as a clinician is to make this kind of posterior direct restorative workflow more efficient. That means faster, easier, but the same quality and aesthetics. Tuy nhiên thì cái mục tiêu của tôi là phải làm sao cho cả cái quy trình trảm răng sau này nó phải hiệu quả nhanh chóng hơn mà nó không có bị giảm chất lượng của cái miếng trảm. So the question is now, can we substitute the layering technique with the bulk fill technique? Can we achieve the same success? Câu hỏi là liệu chúng ta có thể chuyển từ cái việc trảm nhiều lớp sang cái việc trảm nguyên khối được hay không? Tức là liệu cái việc trảm nguyên khối nó có đảm bảo được cái chất lượng miếng trảm giống như là chúng ta trảm từng lớp hay không? So to look at this, I would like to show you an interesting study. This one is a randomized clinical study, randomized clinical trial, comparing layering technique and bulk fill technique. Đây là một cái nghiên cứu và nó là một cái thử nghiệm ngẫu nhiên, thử nghiệm lâm sàng ngẫu nhiên. Thì ở đây người ta so sánh cái chất lượng giữa cái việc là chúng ta trảm từng lớp với lại là trảm nguyên khối. So in this study, almost 300 posterior restoration have been placed,
either incremental or layering technique, and they were actually looking at the clinical time. Is there a difference in the time needed to place this restoration, and is there a difference on post-operative sensitivity also? Thì ở đây người ta tiến hành thực hiện 298 cái miệng trạm vùng răng sau với cả hai kỹ thuật là trạm từng lớp và trạm nguyên khối, và người ta đánh giá cái thời gian trên lâm sàng cũng như là cái tỷ lệ ế buộc sau điều trị. So now you can see here, when we are doing bulk fill technique, we can save about 57% of the time, of the clinical time. And this is of course a very big number, which is very good news for us because we can be more economical and we can actually be more efficient. Thì như vậy cái việc trạm nguyên khối thì nó giúp chúng ta giảm được 57% cái thời gian, thì nó giúp cho chúng ta gọi là có cái công năng suất hơn, chúng ta điều trị thời gian ít hơn. And the second good news is there was no difference regarding post-operative sensitivity between layering and bulk filling. So that means if we do bulk fill, we don't have to expect more sensitivity problems. Thì như vậy và bên cạnh đó thì cái việc ép buộc nó cũng không có ảnh hưởng bởi cái kỹ thuật trạm, nghĩa là chúng ta trạm nguyên khối hay trạm từng lớp thì nó đều có cái chất lượng giống nhau. Okay, so if you look at other studies that are comparing incremental and bulk fill technique, especially the ones that are systematic review and meta-analysis, so they're looking at many different clinical studies. Both of these meta-analysis and systematic review did not find a difference regarding the clinical outcome for layering technique and bulk fill technique. Thì cả hai cái nghiên cứu, hai cái tổng quan y văn và cái phân tích meta này đều đưa ra kết luận giống nhau là không có cái sự khác biệt về phương diện kết quả lâm sàng giữa cái việc trạm nguyên khối với lại là trạm từng lớp truyền thống. And so this is very good because I would like to be more efficient, but I would not like to sacrifice the quality and aesthetics. Thì cái này là một cái điều tốt cho chúng ta, tại vì chúng ta muốn là chúng ta phải làm việc nhanh hơn, hiệu quả hơn, nhưng mà chúng ta không muốn hy sinh cái chất lượng của cái miếng trạm. So usually dental manufacturers, when they want to produce a bulk fill composite, they make the material very translucent so that they can gain curing depth, so that a 4 mm or even 5 mm increment can be cured in one shot. Thì để nói đến cái công nghệ vật liệu trạm nguyên khối thì đa số các nhà sản xuất thì người ta sẽ cố gắng làm cái composite là có cái độ trong cao hơn để cho cái ánh sáng đèn trung hợp nó sẽ đi xuống được sâu hơn và nó có thể trung hợp được cái lớp vật liệu sâu hơn ở bên dưới. You see, if the material is not translucent, we have very low curing depth. If the material is very, very translucent, like this one here, then you get high curing depth. Thì chúng ta thấy là nếu mà cái vật liệu, cái miếng composite nó là đục màu thì cái chiều sâu trung hợp nó sẽ thấp hơn, nó sẽ ngắn hơn. Với lại cái composite mà nó có màu trong thì nó sẽ có thể có chiều sâu trung hợp nhiều sâu hơn. So the problem is, when we are using a very translucent material in a thick layer, there is a high risk that the restoration looks gray. Tuy nhiên thì cái vấn đề với cái phương án tiếp cận này đó là nếu mà chúng ta dùng làm cái vật liệu mà nó trong quá thì cái miếng trạm nó sẽ bị xám, nó sẽ bị tối màu. Like you see here. So this is a case from a friend of mine from Germany, and he did this kind of large restoration with a bulk fill material, which is not from Ivoclar, and this bulk fill material is very translucent. So he ends up with a grayish looking restoration. Thì đây là một cái miếng trạm của đồng nghiệp của tôi, thì ông cũng dùng một cái loại vật liệu trạm nguyên khối nhưng mà không phải của Ivoclar. Thì như vậy cái hạt này người ta làm cái vật liệu này là có cái độ trong cao để nó có thể trạm được cái lớp sâu hơn, nhưng mà sau cùng thì cái miếng trạm nó sẽ nhìn nó sẽ không có đẹp, màu nó sẽ hơi bị tối. So this is certainly not what I would like to have as a clinician, because if you have a gray restoration in a premolar area, which is visible for the dentist, for the patient, then the patient will complain. And this is why I don't want to have this kind of a too translucent bulk fill material. Thì đối với tôi thì cái này nó không còn ổn lắm đâu, tại vì nếu giả sử chúng ta trạm trên các cái răng cổ nhỏ mà chúng ta có cái miếng trạm mà nó bị tối màu như vậy thì bệnh nhân người ta sẽ than phiền.
và tôi không muốn là không muốn sử dụng cái loại vật liệu trạm bên film mà nó theo cái hướng là làm cái vật liệu trong quá như vậy. So the Ivoclar strategy to produce a bulk fill material was not to make it very translucent, but to develop a new light initiator, which is called Ivoserine. Và Ivoclar thì không có muốn tiếp cận theo cái hướng là làm vật liệu bên film bằng cách là làm giảm độ trong, hay làm tăng cái độ trong, mà họ phát triển đến một cái chất khởi phát quang trung hợp mới. So now Ivoclar strategy was to make the composite much more reactive rather than make it too translucent. Thì cái cách của Ivoclar đó là tạo ra một cái chất khởi phát làm cho cái composite này nhạy sáng hơn, chứ không phải là làm cho nó trong đi. So now you can see the Ivoserine is about 10 times more reactive compared to the standard camphoquinone. Thì như vậy Ivoserine là chất khởi phát quang trung hợp của Ivoclar thì nó có cái độ nhạy sáng gấp 10 lần so với lại là camphoquinone. Okay, and I would like to show you in a clinical case that if you are using a bulk fill material like the tetric N, like the tetric N bulk fill, tetric N ceramic bulk fill, will not look too grayish. Giờ đây chúng có thể là tôi sẽ chia sẻ cả lâm sàng cả về lại là tetric and ceram fill nhưng mà nó không có bị sạm. You can see the patient here had some hypoplastic enamel, which was also heavily discolored. So I removed part of this hypoplastic enamel, but not all of it. You can see I can still save some of this enamel because still at the end it's sound enamel. Thì ở đây bệnh nhân này bị thiếu sạc men, bị xơ hóa men, thì tôi lấy đi cả cái phần men mềm và để lại cả cái phần men cứng. And you can see now, of course, after pre-etching the enamel, I'm using the Viva pen, you know, the Tetric N Bond Universal, scrub in the bonding agent for 20 seconds, and air blow and light cure for 10 seconds. Thì như vậy sau khi mà soi mòn trên men răng, có chọn lọc soi mòn chỉ trên men, thì sau đó thì tôi bôi keo dán trong vòng 20 giây và thổi khô dung môi và chịu đèn trong vòng 10 giây. So now you see, I still want to block out this area here because I don't want that this area will shine through the restoration. Thì tôi cũng muốn che màu cái phần màu nâu này để nó không có bị ánh ra khỏi miếng tràm. So what I used here in this case, I use an opaquer. It's actually the Empress Direct Opaque, which I can apply in a very, very thin layer, and it will completely block out any discoloration. Thì ở đây thì tôi dùng cái Empress Direct Opaque, là cái chất để che màu, khỏi màu opaque là đục mà là che màu của cái phần ảnh nâu này đi. So now we fill up with the Tetric N ceramic bulk fill. Sau đó thì chúng ta chạm về lại là ceram fill. And now you can see before and after we have actually covered all discoloration. We don't see any grayish restoration. Và chúng ta chạm xong thì chúng ta che phủ được tất cả cái vùng nhiễm màu và nó không có bị ánh sáng, không có bị tối. So this one is a single layer and one shade only. Và cái này chúng ta chỉ chạm một lớp với một màu duy nhất. So you see the restoration looks pretty good, but it is not very sophisticated. So we can do a simple and fast procedure and still achieve a result that the patient is very happy with. Thì ở đây chúng ta thấy cái miếng tràm nó không có quá tinh xảo nhưng mà nó vẫn đạt được cái chất lượng và chúng ta có được một cái miếng tràm nhanh chóng mà vẫn làm cho bệnh nhân hài lòng. Okay. So of course there is a concern about the shrinkage stress. One of the reasons why we did layering technique was to reduce the shrinkage stress, and now the concept is changing. We can do bulk filling. So the question is, what about the shrinkage stress? Chỉ một cái vấn đề nữa chúng ta cần lưu tâm đó là cái áp lực co của cái composite. Tại vì khi mà một lý do mà chúng ta trạm từng lớp đó là để giảm cái áp lực co của một cái lớp trạm. Thì khi mà chúng ta chuyển sang trạm nguyên khối á, thì liệu cái áp lực co nó có thành vấn đề hay không? Tại vì cục trạm to thì nó sẽ có nguy cơ bị co nhiều hơn. So to address this shrinkage stress problem, Tetric N ceramic bulk fill contains a special shrinkage stress reliever, which is kind of a filler, an additional filler, which is a little bit more flexible, a little more pliable, that can absorb the stress. Thì để giải quyết cái chuyện đó thì Tetric and ceram fill trong cái thành phần hạt đồn của nó có các cái hạt đồn đặc biệt
nó có cái độ đàn hồi cao hơn để nó có thể hấp thu các cái áp lực co nhiều hơn. So you see, when you cure a normal composite, conventional composite, you see that during the polymerization, there is some shrinkage stress which can be transferred to the margin. Thì như vậy khi mà cái composite thông thường á, khi mà chúng ta chịu thì nó sẽ có cái áp lực co và nó kéo bật cái miếng tràm ra khỏi cái thanh xoang. But now the tetric enceram bulk fill contains this kind of a shrinkage stress reliever that can actually works like a spring, and during the polymerization, the shrinkage stress can be absorbed by the shrinkage stress reliever. Thì ở đây thì tetric enceram bulk fill có cái hạt đồn đặc thù, nó có cái độ đàn hồi và nó là cái hạt đồn hấp thu áp lực. Thì cái hạt đồn này nó vai trò như cái lò xo, khi mà cái composite nó bị co thì cái hạt đồn này nó đàn hồi và nó chuyển một cái áp lực co là sang cái hạt đồn, cái là không có tạo cái áp lực co quá nhiều lên trên thanh so. Okay, so what we did, we want to check if we do a study with the bulk fill application, and we use tetric end bond universal in the etch and rinse protocol. That means we also etch dentin to check if there will be more sensitivity or not. Thì sau đó thì chúng tôi tiến hành những cái thử nghiệm lâm sàng. Thì trên cái thử nghiệm lâm sàng này thì chúng tôi dùng cái tetric enceram bulk fill với cái tetric end bond kéo giãn end bond universal và cái kỹ thuật soi mòn toàn bộ, tức là soi mòn cả men lẫn ngang, để xem là trạm xong thì nó có tăng cái nguy cơ ế buộc hơn hay không. So you see here, this is just an example of these fillings that we did for the study. There is actually in this amalgam there is a hairline fracture here, and also very much an opening with some caries. So we need to remove this old restoration, and we end up with a cavity which is here about 4 millimeter deep. So we can actually use one layer of tetric enceram bulk fill. If you have a deeper cavity, let's say 6 or 8 millimeter, then you need to have 2 layers. But in this case, the maximum depth here is 4 millimeter, so we can use a single layer of tetric enceram bulk fill. Thì ở đây thì chúng ta thấy một miếng tràm amalgam cũ và cái hộp bên của cái xoắn này là nó là 4 mm, nên như vậy thì chúng ta có thể trám được một lớp là chúng ta có thể trùng hợp được. Còn nếu cái xoắn bên này mà nó sâu hơn chẳng hạn 6 ly thì chúng ta phải trám thành 2, trám thành 2 lớp. Với tối đa thì nó chỉ được 4 ly thôi. Okay, so you can see here now we etch the enamel for 10 seconds, and the dentin also for another 10 seconds. I don't do this in the clinic, but for the study, we had to check if tetric end bond universal also works when we etch dentin. Thì cái này chúng tôi soi mòn men răng 10 giây, sau đó là soi mòn thêm trên ngà 10 giây. Cái này thì trên lâm sàng thì bản thân tôi thì không có làm như vậy, không có soi mòn trên ngà. Nhưng mà trong cái nghiên cứu này á, thì chúng tôi muốn xem là cái tetric end bond universal nó có thể sử dụng hiệu quả với kỹ thuật soi mòn toàn bộ hay không. Nên là chúng tôi etching luôn cả hai. Okay, now you can see after rinsing off, rinsing it, making it dry, we can scrub in tetric end bond universal for 20 seconds. Always 20 seconds is the scrubbing application time. Thì như vậy sau khi mà rửa sạch axit xong thổi khô thì chúng ta bôi kéo giãn trong vòng 20 giây, rồi chúng tôi chà sạc bên trên cái xoắn tràm. So now, of course, don't forget to remove the solvent, which is water and ethanol. So we blow this with air, followed by the light curing step for 10 seconds. Sau đó thì chúng ta thổi khô cái dung môi dư và chúng ta chịu đen trong vòng 10 giây. Right? And you can see now we fill up the whole cavity with only one layer, one single shade, and the whole thing in one shot. We slightly overfill, and then we are actually shaping the increment. Và sau đó chúng ta trảm toàn bộ cái xoắn tràm thành một khối trong một lần, và chúng ta sẽ trảm hơi dư nhẹ để sau đó chúng ta có thể điều chỉnh cái hình dạng. Okay, so the shade I'm using in 90% of cases is the IVA shade. So this is the one. I don't even take a shade with a shade guide. Yeah, I always go ahead, go straight ahead and use the A shade. Because this has a strong chameleon effect and it integrates very well with the surrounding. Cái màu IVA là cái màu mà tôi sử dụng trong 90% các cái lâm sàng, tại vì thực ra là không cần so màu nữa, tại vì cái này là có cái hiệu ứng tách kè,
có thể nó có cái sự hài hòa màu sắc với cái răng xung quanh. So the material is not sticky. It adapts very well to the cavity, and it can be shaped nicely because the layer that you actually shape will not slump. Và cái này là không có dính bay tráp, nên là khi mà chúng ta trám thì nó kiểm soát rất là tốt vào cái thanh xoan, mà nó không có bị các cái lớp nó không có bị chảy. And so we can cure this in 10 seconds. If you have your curing line is 1000 milliwatts per centimeter square, the curing time will be 10 seconds. If you use the turbo program from this curing line 2000, then you can cure this layer in 5 seconds only. Và nếu như chúng ta dùng cái đèn là có công suất 1000 thì chúng ta chịu trong vòng 10 giây, còn nếu chúng ta dùng chế độ turbo 2000 thì chúng ta chịu nó trong vòng 5 giây. So actually, in this case, I also try to match the fissure system of the neighboring tooth. So I apply a little bit of a stain, light curing stain in the fissure area. Thì tôi cũng muốn làm giống các cái răng bên cạnh một tí, thì tôi cũng có stain thêm màu ở các cái vùng răng. But that's optional, of course. Cái này thì là tùy chọn thêm ha, chúng ta có thể làm không. Okay, so this is directly after, and this is after polishing. You can see, and you can see now the optical integration, of course, not so good yet, because the enamel of all the teeth are highly dehydrated. So the enamel is too bright and too opaque. So now, of course, the optical integration not yet so good. So we need to wait until we have the rehydration of these teeth. Thì đây là hình ảnh ngay sau khi trạm xong thì chúng ta thấy cái miếng trạm nó chưa có được đẹp lắm, nó tại vì cái miếng răng xung quanh thì nó bị mất nước và nó đang bị sáng lên, nó trắng hơn. Thì chúng ta có thể đợi thêm một thời gian để cho cái răng nó tái hấp thu nước. And you can see now, after a few days, you can see this is dehydrated situation, this is rehydrated situation. You can see now the restoration integrates very well into the surrounding tooth. It's very strong chameleon effect, definitely is not gray. Và sau khi mà cái răng nó tái hấp thu nước lại thì cái màu sắc của cái miếng trạm nó sẽ hài hòa hơn, tại vì cái bản thân cái vật liệu này nó có cái hiệu ứng tách ke rất là mạnh và nó có thể thích nghi với lại thích ứng với lại cái màu xung quanh, và nó có cái sự hài hòa và nó không có bị xám, nó không có bị trống quá, không có bị xám. So definitely this is more than good enough for the posterior section. Thì cái này thì nó đã cũng đẹp hơn so với một cái miếng trạm răng sau. So what we have to avoid is a grayish looking restoration. Yeah. But this one here is, patients are very happy with this kind of aesthetics, but we don't need to do it too much in the posterior. Yeah. Thì như vậy cái này nó đủ đẹp để cho bệnh nhân cảm thấy hài lòng, mà chúng ta không cần phải mất quá nhiều thời gian hay là trạm quá nhiều lần. Okay. So back to the study. We did not have any post-operative sensitivity with this bonding agent and this bulk fill material, and also no enamel cracks. So this is also good news, and it means that with a bulk fill application with this material combination, we can achieve aesthetic result, but also without any problems like post-operative sensitivity. Quay trở lại nghiên cứu thì chúng tôi không thấy có cái hiện tượng ế buộc sau điều trị và cái không có cái nứt me, tức nghĩa là cái bản thân cái kéo giãn và cái loại composite nguyên khối này phối hợp với nhau nó đạt hiệu quả cho lâm sàng. Okay. So, what I showed you now was the tetric enceram bulk fill, which is the high viscosity material that you can push in. But we also have a flowable version of this composite, and this is called tetric N flow bulk fill. So it's a flowable material that you can apply in 4mm layers. And the good thing is, when you apply it before curing, it is quite translucent, but after curing, after polymerization, you have a change in the translucency. So the material changes from translucent to opaque, and that is very good because the dentine, we use this as a dentine replacement. So dentine is very opaque, so our resulting opacity is very similar to the dentine. Thì nãy giờ chúng ta nói đến cái composite nguyên khối đặc, bây giờ chúng ta có cái composite nguyên khối lọc là N-flow fill. Thì cái loại này là có cái hay, tức là trước khi mà chúng ta trung hợp á, thì cái composite là màu trong, sau khi chúng ta trung hợp xong á, thì chuyển sang màu đục.
Vì cái loại lọc này á, thì chúng ta thường cái cách dùng là chúng ta dùng là để thay thế chất lớp Nga, nên khi mà nó trung hợp xong mà nó có màu đục như vậy thì nó tương đồng với lại là cái đặc tính màu, cái đục màu của chất Nga, nó giúp thay thế chất lớp Nga. So if you look at the viscosity, if you look at the flowable bulk fill material, we have that kind of a self-leveling effect. Yeah? It really adapts into the cavity, and it can flow in little corner like that, so it can really nicely flow everywhere and fill the cavity by itself almost. Về phương diện độ nhớt á, thì cái loại bấn fill flow này á, nó có khả năng tự dàn đều và nó sẽ có thể tự chạy vào trong các góc cắt ra và nó dàn đều và nó có thể được lọc. So Ivoclar also offers a standard flowable material, not a bulk fill flow, but a standard viscosity flowable. It's a normal flowable in 2mm layers you can use, and you can see this is it can actually keep the form. It doesn't flow down, so it's quite stable at the margin. So if you want to do a class 5 restoration, this viscosity is better. But if you want to do a bulk fill application as a dentin replacement, then the self-leveling material is better. Thì Ivoclar cũng có một dịch lọc thông thường là cái loại trạm 2 ly ấy. Thì cái lọc này thì nó có cái độ nhớt cao hơn và nó có thể giữ ổn định hình dạng và hình thể, và nằm ở mình đặt về góc nào thì nó nằm ở vị trí đó. Thì cái này nó sẽ phù hợp cho việc trạm các cái xoắn năm, nếu như chúng ta muốn trạm cái xoắn năm. Còn cái loại bấn fill lọc á, thì nó sẽ phù hợp cho việc chúng ta trạm thay thế cho các cái phần ngang. Okay, so now this would be a very effective way of restoring posterior teeth, especially deep cavities, because let's say if this cavity is about 6mm deep, okay, you could actually fill in the first 4mm, just inject the bulk fill flow, tetric N flow bulk fill, and then on top of this you can do place the standard tetric N serum or tetric N serum bulk fill, and then do the capping layer with a more viscous material, and then to finish the cavity. Thì như vậy chúng ta có thể kết hợp giữa các cái loại con này để có các cái tùy chọn trạm răng đa dạng hơn, chẳng hạn như một cái xoang có chiều sâu hơn 4 ly thì chúng ta có thể lọc ở phía dưới với 4mm phía dưới với bấn fill lỏng. Sau đó phía trên thì chúng ta có thể trạm có một dịch đặc thông thường hoặc là có một dịch bấn fill đặc để chúng ta tạo hơn. So for permanent dentition, like a permanent dentition, you need to have a capping layer on top of the flowable. But for deciduous teeth, like children, you can actually only use the flowable. You don't need a capping layer. Với cái composite lọc bấn fill á, thì chúng ta có thể trạm để cho nó lộ ra ngoài cái bề mặt với các cái răng sữa. Còn nếu các cái răng vĩnh viễn á, thì chúng ta phải che phủ cái bấn fill lọc với một cái loại composite đặc khác hoặc một cái loại khác, có thể là đặc hoặc là đặc bấn fill. So this with children, especially if they are not very compliant, you can be very fast with this bulk fill flow material. Rồi cái loại bấn fill lọc này mà nếu mà chúng ta làm trạm răng em bé, trạm răng cho trẻ nhỏ mà đặc biệt là các bé mà nó không có hợp tác tốt lắm á, thì cái này là rất là hiệu quả, làm rất là nhanh. Okay, now you can see here on the clinical case, if we fill in the bulk fill material, it's quite translucent. But after curing, you can see it changes. Now it has a dentin-like opacity. Thì ở đây chúng ta thấy là trước khi là trung hợp á, thì cái màu nó trong, nhưng mà sau khi trung hợp xong á, thì nó chuyển sang thành cái màu đục, nó giống với cái màu ngang. So this technology is quite unique because normally when you cure a composite, it becomes slightly more translucent. But here, this technology, it's the other way around. Yeah. Thì trước đây thì thường là có một dịch là nó đặt sau là mình chạm thì nó sẽ trong hơn, nhưng mà cái này thì ngược lại, trước khi chạm thì trước khi trung hợp thì nó là trong, nhưng trung hợp xong là nó đục. So this is a big advantage clinically because it not only avoids a gray restoration, but it can also block out some of the discoloration in the dentin that will not shine through the restoration. Thì cái này nó có những cái lợi ích, chẳng hạn như là nó không làm cho cái miếng trạm nó bị đục màu, bên cạnh đó thì nó còn giúp chúng ta có thể che thêm một số cái phân nhiễm màu ở bên dưới nếu có. Okay, so now you see here again, if we place the material before curing,
and after curing it becomes more dentin-like opacity. Vậy trước khi trung hợp thì nó màu trong, sau khi trung hợp xong thì nó được màu giống với màu ngà. So if we place now a capping layer with the standard tetric and ceram or standard tetric and ceram bulk fill, we can now achieve a very nice, good-looking restoration, which looks very natural and not gray. Đó, chúng ta phía trên thì chúng ta che lại, chạm lại với composite đặc thông thường hoặc là composite đặc bên fill, và chúng ta sẽ có một kết quả đẹp. So overall, we can conclude that with the Ivoclar bulk fill material, we can guarantee complete curing because of the very innovative ivoserine catalyst. We have shrinkage stress reliever that can compensate for the shrinkage stress, and in addition, we also have very aesthetic, relatively aesthetic outcome, and the restoration will not look gray. So this is a good package to be more efficient in the clinic and still looks good. Như vậy với các cái vật liệu bên fill của Ivoclar thì chúng ta có thể trảm nguyên khối, và chúng ta có các cái hạt đòn giảm áp lực để nó giảm cái độ co. Chúng ta có cái chất khởi phát của trung hợp ivoserine để nhạy sáng hơn, đảm bảo chúng ta có thể trung hợp được hoàn toàn nguyên khối, và bên cạnh đó chúng ta vẫn đảm bảo được cái vừa bền và nó vừa đảm bảo được cái tính thẩm mỹ tương đối ở vùng răng sau. Okay, so now dentists can choose between the standard tetragon ceram and tetragon flow. This is for 2mm for layering technique. So I'm using this material for my anterior restoration. Today we will use this for anterior restoration, where we have to combine dentin shade, enamel shade, and very translucent shade. Okay, so we can use this one because we have many shades to select from. But then for the posterior, I would actually not use this, I would use this one here, because these are the bulk fill materials. So this is the standard viscosity tetric and ceram bulk fill. You actually have only 3 shades, but I personally only use 1 shade. Or alternatively, combination with tetric end flow bulk fill end flow bulk fill, where you have the same shades. Okay. Thì ở đây chúng ta có cái hệ thống tetric thì nó có đủ các cái loại composite đặc lỏng thông thường dạng 2mm. Loại này thì tôi thường sử dụng cho các vùng răng trước, tại vì nó có nhiều màu để chúng ta có thể lựa chọn và tạo cái mỹ cảm, nó có tính thẩm mỹ cao. Còn ngoài ra thì chúng ta có tetric and ceram bên fill đặc và tetric and flow bên fill lỏng, thì nó có thể dùng cho những cái vùng răng sau để vừa có cái mỹ cảm nhanh chóng mà vẫn đảm bảo chất lượng. Và bên fill thì nó có 3 màu thôi, nhưng mà thực ra là trên lâm sàng tôi chỉ dùng 1 màu, thì nó có thể dùng tốt cái vùng răng sau. So now my philosophy is, in the posterior, let's be very easy, straightforward, and fast and efficient with this one here. So in 90% I use the A shade here, this and this A shade, 90%. I don't even do a really color selection. Unless the tooth looks really bright, maybe some younger teeth, and I see the brightness, then I will go for the white shade, W, white shade. But this only maybe 10 or 15%. But the vast majority of cases, I'm just going for 1 shade, A shade. Single layer, 1 shade. Straightforward, very easy. Thì như vậy với vùng răng sau thì tôi muốn làm nó đơn giản, gọn nhẹ và nhanh chóng, thì chúng ta dùng composite bên fill, và 90% các trường hợp tôi chỉ dùng một màu là màu IVA, tức là màu A là có thể đáp ứng được, và thậm chí không cần 6 màu. Còn một số trường hợp khi mà cái mô răng men răng của bệnh nhân là sáng nhiều thì chúng ta có thể dùng thêm màu với kép, thế đó là khoảng 10% thì chúng ta dùng thêm màu, đó là tất cả là đủ cho vùng răng sau. So regarding the curing time for these materials, if you use 2mm thicknesses for the standard shades, you can cure in 10 seconds. Yeah? If you have a standard curing light, a normal curing light, you can cure in 10 seconds. Or you can use 4mm of bulk fill layer, 4mm, and you also can cure in 10 seconds if you have a standard curing light, like 1000 milliwatts per centimeter square. Thì hai cái loại này á, thì chúng ta có thể trung hợp trong vòng 10 giây với các cái RAM thông thường, công suất là 1000 mW trên cm vuông.
But if you want to increase the efficiency in your daily work, you can actually use this curing light, and you can select the turbo, and now you can actually cure in 5 seconds. 2 millimeter and even 4 millimeter bulk fill layer you can cure in just 5 seconds. Thì nếu mà chúng ta dùng cái đèn này là có chế độ turbo với công suất 2000, thì với các cái loại composite thông thường với lực trảm dưới 2 mm và composite trảm bên fill với lực trảm dưới 4 mm, từ 4 mm trở xuống, thì chúng ta có thể chọn chế độ turbo và chúng ta có thể trung hợp hoàn toàn ở trong vòng 5 giây. Okay. So, do you have any questions so far? Gì có câu hỏi gì mà? Yes. Cho hỏi là khi mà ông chạm khối ấy, thì cái ông chạm khối ví dụ 4 hoặc 5 mm ấy, thì cái phần mặt composite nó nằm trên men và nằm trên ngà ấy, thì nó có ảnh hưởng gì không? Tại vì theo mình biết đó là composite nó liên kết với men khác mà liên kết với ngà khác. Cùng vậy à? Rồi. He asked us if we have a bent fill filling, and the composite is stick it to the enamel and the dentin, and he said that the connection in the dentin and the enamel is different. Is there any problem if the filling, if the composite is rest on both tissue? No problem. That's what we want. We want to connect it to both tissue. Yeah. We want to connect it to dentin and enamel, and there's no problem. Yeah. So because the bulk fill material anyway has been optimized to have less tension inside the material, less stress because of the shrinkage stress reliever. Thì nó không có cái gì khác biệt cả. Thì tại vì bản thân cái bent fill thì trong đó nó có các cái hạt đồn để giảm áp lực co. Thì nó có cái độ đàn hồi ở trong lòng cái vật liệu á, thì nó không co lên, nó không có bị co rút khỏi cái thân của cái xoắn dù cho là trên men hay trên ngang. Thực ra cái đó nó không có khác nhau gì bent fill về trảm thương mình cũng sẽ có những lúc mình trảm lên cả men lẫn ngang, cái đó bình thường. Khi mà cái lập dạng nó đã tạo thành đến cả mô men lẫn mô ngang thì chuyện có cái gì là dính vô á, thì cái vấn đề bây giờ là nó bị có bật ra khỏi lực bón là thôi. Chứ còn cái lập dạng nó hình thành trên men mô ngang thì cái chuyện là nằm trên cả hai cái cùng một lúc, không phải là cái gì đó quá, không nói chung không phải vấn đề. Vì dính chỗ nào thì nó cũng vậy thôi. Bởi vì khi cái robot fill phần lâu ấy, nó xuống nó tràn ấy, thì nó sẽ khi mình chiếu đèn ấy, thì nó sẽ co vào cái chỗ vị trí nào mà nó cảm thấy nó chắc chắn ấy. Ví dụ như men là nó sẽ ưa vị trí này. Không, cái đó không đúng. Cái có của composite á là nó có theo cái hướng chiếu đen á. Thì còn thì theo không, tức là nó có trong tất cả các cái vị trí nó đều giống nhau. Chứ là không có phân biệt là vị trí nào là có nhiều, vị trí nào là có ít. Chỉ có là vị trí nào mà cái độ bên dạng nó kém á, thì nó bật ra nhiều hơn. Đó, thì đúng như vậy. Trên ngà thì nó kém hơn trên men rồi. Đương nhiên. Thì nên là cái con này á, thì nó có cả cái hạt đồn nó giảm áp suất, tức là giảm cái độ có chung của cả miếng trám. Hiểu không? Tức là cái miếng trám này nó không có co nhiều và nó không có bật ra khỏi son trám bất kể là men hay ngà. Nó không phân biệt cái men từ ngà. Còn cái việc nguyên cái miếng trám nó đụng lên cả men lẫn ngà, Nó không phân biệt không có ngà. phải là cái khác biệt. Cái con này đấy thì tỷ lệ hạt độ là bao nhiêu và kích thước hạt độ là bao nhiêu và độ quang trùng hợp tối đa của nó là bao nhiêu? Độ quang trùng hợp là sao? Có nghĩa là khi mình chiếu Tức là độ chuyển đổi đó, cái độ chuyển đổi. Xem nó được bao nhiêu. He asked about the percentage of the filler, the size of the filler, and the conversion rate of this. So for the standard viscosity materials here, we have a filler loading in weight percent of more than 80%. Fillers, more than 80. Thì như vậy với cái loại tiêu chuẩn á, thì cái tỷ lệ hạt đồn tính theo cân nặng á, thì nó là trên 80%. Okay, and for the flowable, you're looking at about 65, 68, I think 68%. So you have, for the flowable, usually have less fillers. That's why it becomes more flowable. But that the physical property also not as high as with the standard viscosity. And this is why for the posterior, for permanent dentition, we need to have a capping layer
with a standard viscosity material. Thì cái loại đặc á, thì cái tỷ lệ nó là 80%, còn loại lỏng á, thì nó khoảng 68%. Thì người ta bớt cái hạt đồn để cho nó chảy lỏng ra. Thì khi mà cái tỷ lệ hạt đồn nó thấp như vậy á, thì cái đặc tính vật lý nó giảm, cái độ bền nó kém hơn. Thì đó là lý do vì sao mà ở vùng răng sau á, khi mà chúng ta chạm với bên phiêu lỏng á, thì chúng ta phải phủ lên trên với một cái lớp composite đặc. So for the filler size, we have different kind of fillers. So these materials are categorized as a, I would say, a nano-hybrid material, nano-hybrid, which means we are combining different filler sizes, larger fillers and very small nano fillers. So this gives us the best compromise between strength and polishability of the material. Thì về hạt đồn á, thì cái loại composite này là được phân loại thành là composite nano hybrid, tức là vừa có cả cái hạt đồn nhỏ lẫn cả cái hạt đồn lớn, thì nó tạo được cái sự cân bằng giữa độ bền và cái khả năng đánh bóng của cái vật liệu. So let's say for the glass ceramic fillers, it's a barium aluminum glass filler, and the maximum size of this barium aluminum glass filler is 0.7 or 700 nanometers, 0.7 microns. Because we have also much smaller fillers inside. Like a spherical mixed oxide we have is a mix of silica and zirconia fillers, but very small scale, in a nano scale. Yeah. Thì cái hạt đồn silica thì nó có kích thước là 0.7 micron. Bên cạnh đó thì nó có thêm các hạt đồn silica oxide và các hạt đồn zirconia, thì nó có cái kích thước nhỏ hơn, nó ở mức độ nano. And then all these composites have one special filler, which is called ytterbium trifluoride. It is also a nano filler, but it has a special property. It can absorb the X-ray in a very effective way. So that means on the X-ray, you can clearly see where the composite material is, including the flowable. Bên cạnh đó thì tất cả các loài com này đều có một loài hạt đồn đặc biệt, có kích thước rất là nhỏ và nó tạo nên cái độ cản quang cho cái composite trên phim. Thì khi chúng ta chụp phim bên quang thì chúng ta có thể thấy rõ ranh giới giữa cái composite. Okay, so I suggest we start the first workshop. Maybe we can partly open a little bit this area so that Thì bây we giờ have a bắt bit đầu cái more phần data. thực hành cảm răng sau. Thực hành thì răng sau thì